Chào mừng các bạn đã quay trở lại với video review tiếp theo được phát sóng hàng ngày trên kênh NTG Gaming. Mình cũng xin tự giới thiệu luôn, mình là NTG Gaming, quỷ vương đến từ một thế giới khác. Hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục đến với series Đấu La Đại Lục của tác giả Đường Gia Tam Thiếu. Và chủ đề chính của chúng ta ngày hôm nay đó chính là vũ hồn và phong hào của Sử Lai Khắc Thất Quái qua các phần series Đấu La Đại Lục của Đường Gia Tam Thiếu. Trước khi đến với video ngày hôm nay thì mình rất mong các bạn hãy bỏ ra một vài giây để like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ cho NTG nhé. Và không dài dòng nữa thì bây giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề chính của video ngày hôm nay. Đới Mộc Bạch, vũ hồn là Tả Mâu Bạch Hổ, phong hào Bạch Hổ Đấu La, thần vị chiến thần nhị cấp thần chi. Áo Tư Tạp, vũ hồn Đại Hương Tráng, phong hào Thực Thần Đấu La, thần vị thực thần nhị cấp thần chi. Đường Tam, vũ hồn Lam Ngân Hoàng, Hạo Thiên Trùy, phong hào Thiên Thủ Đấu La, thần vị Hải Thần, nhất cấp thần chi, Tu La Thần, trí cao thần chi, thần vương chấp pháp giả thần giới. Tiểu Vũ, vũ hồn Nhu Cốt Thỏ, phong hào Nhu Cốt Đấu La, thần vị Phi Thần, cùng Đường Tam thần vị Hải Thần, Tu La thần vị. Mã Hồng Tuấn, vũ hồn Phụng Hoàng, phong hào Phụng Hoàng Đấu La, thần vị Phụng Hoàng Chi Thần, nhị cấp thần chi. Linh Vinh Vinh, vũ hồn Cửu Bảo Lưu Ly Tháp, phong hào Cửu Thải Đấu La, thần vị Cửu Thải Thần Nữ, nhị cấp thần chi. Chu Trúc Thanh, vũ hồn Tinh Miêu, phong hào U Minh Đấu La, thần vị Tốc Độ Chi Thần, nhị cấp thần chi. Hoắc Vũ Hạo, vũ hồn Linh Mâu, Băng Bích Đế Hoàng Hạt, Tử Linh Tháp Pháp Thần, phong hào Linh Băng Đấu La, thần vị Tình Tự Chi Thần, nhất cấp thần chi, thần vương. Đường Vũ Đồng, vũ hồn Quang Minh Long Thần Điệp, Hạo Thiên Trùy, phong hào Đông Điệp Đấu La, Long Điệp Đấu La, thần vị Điệp Thần, nhị cấp thần chi điên phong. Bối Bối, vũ hồn Quang Minh Thánh Long, phong hào Long Thần Đấu La. Hỏa Thái Đầu, vũ hồn Xì Gà Thái Dương, phong hào Hủy Diệt Đấu La. Tử Tam Thạch, vũ hồn Hoàng Kim Huyền Vũ, phong hào Huyền Vũ Đấu La. Giang Nam Nam, vũ hồn Nhu Cốt Thỏ, phong hào Nhu Thố Đấu La. Tiêu Tiêu, vũ hồn Lam Sinh Trấn Hồn Đỉnh, cửu phụng Lai Nghi Tiêu, phong hào Tiêu Đỉnh Đấu La. Đường Vũ Lân, vũ hồn Lam Ngân Hoàng, phong hào Long Hoàng Đấu La, hồn lực thần cấp, nhất cấp thần chi, đấu khải, tứ tự đấu khải, Kim Long Nguyệt Ngữ. Nhạc Chính Vũ, vũ hồn Thần Thánh Thiên Sứ, phong hào Thiên Sứ Đấu La, hồn lực thần cấp, đấu khải, tam tự đấu khải, Thiên Ngôn. Nguyên Ân Dạ Huy, vũ hồn Đọa Lạc Thiên Sứ, Thái Thản Cự Viên, phong hào Thái Thiên Đấu La, hồn lực thần cấp, đấu khải, tứ tự đấu khải, Thiên Song. Tạ Giải, vũ hồn Thời Không Chi Long, phong hào Thời Không Đấu La, hồn lực thần cấp, đấu khải, tứ tự đấu khải, Long Dạ. Diệp Tinh Lan, vũ hồn Tinh Thần Kiếm, phong hào Tinh Thần Đấu La, hồn lực thần cấp, đấu khải, tam tự đấu khải, Tinh Chi. Hứa Tiên Ngôn, vũ hồn Tình Trượng, phong hào Tinh Không Đấu La, hồn lực thần cấp, đấu khải, tam tự đấu khải, Tình Vũ. Từ Lạp Chí, vũ hồn Bánh Bao, hồn lực thần cấp, đấu khải, tứ tự đấu khải, Thủ Tinh.